oleh hihi jak so si hihi oh hihi hihi cần tự khẩu đấy cần tự khẩu tiến sĩ bông ôi cần hệ tục này lại phôi xíu mà lại phôi thì cần lấy mấy vậy phôi xí thì vậy mỗi simple day you take phôi xí okay oh xí đấy xem lỗ nhìn thấy xem cần vun ống đã phải cho đi rồi simple bol sih simple lại bol sudah ini yes sih bolehนี่ไรมันถั่วสีตกเจี๊ยบเวลสีเหี่ยตุ่มเลยเต็ดนะนี่ขุดเตียตกเตียจะสีเสียงให้เป็นสี simple po kamera lahi at lore okay sabi kung yung so tim na dem tam nang tum vesi kan ni he kan sung he he nau thum song he nei panga kan sung menu panga he ni nau thum song nei chú nào ngó lại chồng sẽ tắm thịt lắm simple table sih tục thâu jadi tapi jam jauh special policy lagi lolo se simple te policy pengoi kan che all ve le to ke mai sai kan le kha kum ni song ma sen dei ma ti vek le thau se to tai ti vek pol he kan le me ti he na le kun tiệm tỷ lệ thấy xí lắm mà
tapi vấn đề đừng có lấy mà rồi nhá để kita col cho bé thâu xin mình cá luồn về xin cho bé thâu xin cá xí luôn